anh nữa em. Em biết cái gì khi ngày mai anh đã lập gia đình? Anh lập gia đình là tại vì cha mẹ. Khi người ta muốn đổi thay thì có muôn ngàn lý lẽ. Em đừng khóc nữa. Em nặng nhẹ anh thế nào cũng được, nhưng anh xin em đừng khóc nữa nghe em. Em, nhưng thôi, anh hẹn em ra đây là để em mà. Mong em hiểu được lòng anh. Ngày mai ta chẳng còn mỗi đứa một nơi là đôi đời chia hai lối rè. Người ở lại khóc thương cuộc tình nghiệt ngã, còn người ra đi cũng nát cả tâm hồn. Người ta cưới vợ người vui, còn anh cưới vợ lòng buồn bã vô vàng. Ôi anh đừng nói chi lời than thở, dầu gì đi nữa mình cũng phải chia tay. Anh biết, nhưng làm sao tránh khỏi những đắng cay, làm sao tránh khỏi những ngày tháng đọa đày đau khổ. Sống bên người mà lòng nhớ về em, người đã cùng anh thề nguyện câu son sắt. Hãy subscribe.
trăm năm anh khắc ghi tâm sẽ chẳng phai mờ. Dù ngày mai đây anh sánh vai bước chung cùng với người xa, anh hãy về vui với người em cam phận tình em nát rồi. Anh về đây em à, chớ nói thêm chi lời nồng lời yêu tha thiết lắm. Quà trao mai xa nhau rồi biết làm sao quên nỗi em. Thôi anh hãy cố mà quên đi, đừng nhớ làm chi một chuyện tình đã rồi trời chia cách. Để bây giờ tình tâm vào nghịch cảnh, chẳng thương nhau mà phải chịu chia liền. Khi ánh dương vừa lên anh phải quay trở về, như tiếng yêu cầu thề lòng sẽ chẳng phôi phai. Dẫu cho đến hết kiếp này và muôn ngàn kiếp nữa em ơi, người về vui cùng duyên mới đắm say hôm nào. Rạng sáng rồi đành thôi xin và biệt, anh hãy về đây.